Cô giáo Mignon chào mừng các bạn và các em đến với bài học mới. Bài 18. Quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Trong bài này chúng ta sẽ đi tìm hiểu 3 nội dung. Một là một số quy định cơ bản của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Hai là hậu quả của hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Và ba là trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Chúng ta sẽ bắt đầu tìm hiểu phần 1. Một nhỏ, một số quy định cơ bản của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Các em đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 117 để trả lời câu hỏi. Thông tin như sau. Hiến pháp năm 2013, điều 22. 1. Công dân có quyền có nơi ở hợp pháp. 2. Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở. Không ai được tự ý vào chỗ ở của người khác nếu không được người đó đồng ý. 3. Việc khám xét chỗ ở do luật định. Thông tin 2. Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2021, điều 192, căn cứ khám xét người, chỗ ở, nơi làm việc, địa điểm, phương tiện, tài liệu, đồ vật, thư tín, điện tín, bưu kiện, bưu phẩm, dữ liệu điện tử. 1. Việc khám xét người, chỗ ở, nơi làm việc, địa điểm, phương tiện chỉ được tiến hành khi có căn cứ để nhận định trong người, chỗ ở, nơi làm việc, địa điểm, phương tiện có công cụ, phương tiện phạm tội, tài liệu, đồ vật, tài sản do phạm tội mà có hoặc đồ vật, dữ liệu điện tử, tài liệu khác có liên quan đến vụ án. Việc khám xét chỗ ở, nơi làm việc, địa điểm, phương tiện cũng được tiến hành khi cần phát hiện người đang bị truy nã, truy tìm và giải cứu nạn nhân. Điều 195. Khám xét chỗ ở, nơi làm việc, địa điểm, phương tiện. 1. Khi khám xét chỗ ở thì phải có mặt người đó hoặc người từ đủ 18 tuổi trở lên cùng chỗ ở, có đại diện chính quyền xã, phường, thị trấn và người chứng kiến. Trường hợp người đó, người từ đủ 18 tuổi trở lên cùng chỗ ở cố tình vắng mặt, bỏ trốn hoặc vì lý do khác họ không có mặt mà việc khám xét không thể trì hoãn thì việc khám xét vẫn được tiến hành nhưng phải có đại diện chính quyền xã, phường, thị trấn, nơi khám xét và 2 người cùng chứng kiến. Không được bắt đầu việc khám xét chỗ ở vào ban đêm, trừ trường hợp khẩn cấp nhưng phải ghi rõ lý do vào biên bản. Thông tin 3. Trong khi chị vờ đi làm, A phát hiện có mùi khét bốc ra từ nhà của chị nên lấy điện thoại gọi để thông báo tình hình và xin phép phá khóa vào nhà kiểm tra. Sau khi được chị vờ đồng ý, A liền cùng hàng xóm đập phá khóa cửa, chạy lên tầng 2 và kịp thời ngắt nguồn chiếc quạt đang bị chập điện, tránh được những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra. Câu hỏi 1. Chủ thể trong trường hợp 3 đã thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân như thế nào? Câu hỏi 2. Em hãy nêu ví dụ về việc thực hiện tốt quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân trong cuộc sống. Trả lời câu hỏi 1. Ở trường hợp 3, A đã thực hiện đúng quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân vì A đã gọi điện thoại để thông báo cho chị vờ và xin phép phá khóa vào nhà kiểm tra khi phát hiện có mùi khét bốc ra từ nhà chị. Trả lời câu hỏi 2. Ví dụ về việc thực hiện tốt quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân trong cuộc sống. Ví dụ thứ nhất, công an khám xét nhà dân khi có quyết định của cơ quan chức năng có thẩm quyền. Ví dụ thứ hai, chủ cho thuê nhà trọ điện thoại cho người thuê trọ trước khi dùng chìa khóa dự phòng vào phòng để sửa chữa đường ống nước. Ví dụ thứ ba, trẻ em xin phép vào sân vườn của người khác để nhặt đồ làm rơi sau khi được chủ nhà đồng ý. Từ đó chúng ta rút ra kết luận, chỗ ở là nhà ở, phương tiện hoặc nhà khác mà công dân sử dụng để cư trú. Chỗ ở thuộc quyền sở hữu của công dân hoặc được cơ quan, tổ chức, cá nhân cho thuê, cho mượn, cho ở nhờ theo quy định của pháp luật. Công dân có quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở. Pháp luật Việt Nam nghiêm cấm mọi hành vi tự ý xâm phạm trái phép chỗ ở của công dân. Các cơ quan chức năng chỉ được khám xét chỗ ở của công dân trong trường hợp được pháp luật cho phép và phải có quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Khi khám xét phải tuân thủ trình tự thủ tục theo quy định của pháp luật. Hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân sẽ để lại hậu quả như thế nào? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang phần 2. 2 nhỏ, hậu quả của hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Các em hãy đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 119 để trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Bộ luật hình sự năm 2015
sửa đổi bổ sung năm 2017. Điều 158, tội xâm phạm chỗ ở của người khác. 1. Người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây xâm phạm chỗ ở của người khác thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm. A. Khám xét trái pháp luật chỗ ở của người khác. B. Đuổi trái pháp luật người khác ra khỏi chỗ ở của họ. C. Chiếm giữ chỗ ở hoặc cản trở trái pháp luật người đang ở hoặc người đang quản lý hợp pháp vào chỗ ở của họ. D. Xâm nhập trái pháp luật chỗ ở của người khác. 2. Phạm tội một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm. B. Lợi dụng chức vụ quyền hạn. D. Làm người khác bị xâm phạm chỗ ở tự sát. D. Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội. 3. Người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ nhất định từ 1 năm đến 5 năm. Thông tin 2. Gần đây ban đêm chị T thường nghe thấy tiếng động lạ bên ngoài cửa nên đã thuê thợ lắp camera để quan sát. Mấy hôm sau chị phát hiện có một thanh niên lợi dụng đêm tối trèo cổng lẻn vào sân nhà mình, rình mò và tìm cách phá khóa cửa để vào nhà. Chứng kiến hành vi của nam thanh niên, chị T thấy bất an, sợ hãi nên đã gọi điện cho hàng xóm và cơ quan có thẩm quyền đề nghị hỗ trợ. Thông tin 3. Trên đường đi làm ca đêm về, chị Hát gặp chị M cùng thôn bế con nhỏ vừa đi vừa khóc ngoài đường. Sau khi hỏi thăm và được biết mẹ con chị M vừa bị chủ nợ khóa cửa không cho vào nhà để ép trả tiền, chị Hát liền đưa mẹ con chị về nhà mình để đảm bảo an toàn và sắp xếp chỗ ở cho hai người nghỉ ngơi. Hôm sau chị Hát khuyên chị M nên trình báo sự việc với chính quyền địa phương để được hỗ trợ. Câu hỏi 1. Em hãy cho biết trường hợp 2 và 3 đề cập đến những hậu quả gì của hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Câu hỏi 2. Ngoài những hậu quả đã được đề cập đến trong trường hợp trên, hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân còn có thể gây ra những hậu quả nào khác, và hãy nêu ví dụ minh họa. Trả lời, ở trường hợp 2, hành vi lợi dụng đêm tối trèo cổng lẻn vào sân, rình mò và tìm cách phá khóa cửa để vào nhà của thanh niên lạ đã khiến chị T thấy bất an và sợ hãi. Ở trường hợp 3, hành vi khóa cửa không cho phép vào nhà để ép trả nợ của chủ nợ đã khiến mẹ con chị M mất nơi ở, không thể sinh hoạt bình thường, phải lang thang ngoài đường trong đêm tối, mất an toàn, ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe. Trả lời câu hỏi 2. Ngoài những hậu quả đã đề cập đến trong trường hợp trên, hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân còn có thể gây ra những hậu quả tiêu cực khác như gây mất ổn định an ninh trật tự an toàn xã hội, xâm phạm trật tự quản lý hành chính nhà nước, gây ảnh hưởng xấu đến uy tín của cơ quan nhà nước, gây ảnh hưởng đến kinh tế danh dự của công dân. Người vi phạm tùy theo tính chất mức độ có thể bị xử lý kỷ luật, xử lý hành chính, xử lý hình sự, bồi thường thiệt hại nếu có theo quy định của pháp luật. Ví dụ một số hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở như đột nhập trái phép nhà người khác, đuổi trái pháp luật người khác ra khỏi chỗ ở của họ, phá cửa khi không có sự cho phép của chủ nhà, chiếm giữ chỗ ở của người khác, vân vân. Từ đó chúng ta rút ra kết luận, hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân gây nên nhiều hậu quả tiêu cực. Về mặt xã hội, gây mất ổn định an ninh trật tự an toàn xã hội, xâm phạm trật tự quản lý hành chính nhà nước, gây ảnh hưởng xấu đến uy tín của cơ quan nhà nước. Đối với cá nhân, làm cho công dân mất chỗ ở, ảnh hưởng đến sinh hoạt bình thường, gây thiệt hại về tinh thần, sức khỏe, tính mạng, kinh tế, danh dự của công dân. Người vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân, tùy theo tính chất, mức độ vi phạm, có thể bị xử lý kỷ luật, xử lý hành chính, xử lý hình sự và phải bồi thường thiệt hại nếu có theo quy định của pháp luật. Vậy học sinh cần có trách nhiệm gì trong việc thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang phần 3. 3 nhỏ, trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Các em đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 120 để trả lời câu hỏi. Thông tin như sau. Thông tin 1. Thời gian gần đây, Quy 16 tuổi, đọc được nhiều thông tin cảnh báo việc một số đối tượng lợi dụng khi các em nhỏ ở nhà một mình để thực hiện những hành vi xấu nên rất lo lắng cho em gái của mình. Tranh thủ thời gian cuối tuần, Quy chuẩn bị tài liệu, trò chơi đơn giản và đề nghị em gái gọi thêm các bạn nhỏ hàng xóm sang cùng chơi. Thông qua các trò chơi, Quy đã khéo léo lồng ghép
hướng dẫn cho các em một số kiến thức pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở và các kỹ năng cần thiết để có thể tự bảo vệ an toàn cho bản thân khi ở nhà một mình. Thông tin 2. Cơ quan Công an huyện A vừa tổ chức một buổi tuyên truyền phổ biến quy định của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân và một số quyền tự do khác của công dân tại trường Trung học phổ thông X. Khi tham gia hoạt động, các bạn học sinh rất hào hứng trước những chia sẻ của các cô chú công an và tích cực đặt ra nhiều câu hỏi, nhiều tình huống để bổ sung kiến thức, nâng cao hiểu biết cho bản thân về những quyền công dân quan trọng này. Câu hỏi 1. Ở trường hợp 1 và 2, các bạn đã thực hiện trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân như thế nào? Câu hỏi 2. Theo em, học sinh có trách nhiệm gì trong việc thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân? Hãy kể những việc em đã làm để thực hiện tốt quyền này. Trả lời câu hỏi 1. Ở trường hợp 1, Quy đã chuẩn bị một số tài liệu trò chơi đơn giản, lồng ghép hướng dẫn cho em gái và các bạn nhỏ trong xóm một số kiến thức pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở và các kỹ năng phòng chống xâm hại trẻ em để các em có thể tự bảo vệ an toàn cho bản thân khi ở nhà một mình. Ở trường hợp 2, các bạn học sinh ở trường Trung học phổ thông X đã rất hào hứng trước những chia sẻ của các cô chú công an và tích cực đặt ra nhiều câu hỏi, nhiều tình huống để bổ sung kiến thức, nâng cao hiểu biết cho bản thân về những quyền công dân quan trọng này. Trả lời câu hỏi 2, trách nhiệm của học sinh là không tự ý vào chỗ ở của người khác khi chưa được sự đồng ý. Cần tích cực học tập, tìm hiểu các quy định của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Có ý thức tôn trọng chỗ ở của người khác. Tuân thủ các quy định của hiến pháp và pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Đấu tranh, phê phán, tố cáo các hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Tham gia tuyên truyền, vận động, phổ biến các quy định của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở đến mọi người xung quanh. Một số ví dụ học sinh có thể làm để thực hiện tốt quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân như học tập tìm hiểu các nội dung cơ bản của quyền, không tự ý xâm nhập vào chỗ ở của người khác, phân biệt được hành vi đúng, sai và tố cáo các hành vi vi phạm. Từ đó chúng ta rút ra kết luận, học sinh không được tự ý vào chỗ ở của người khác khi chưa được sự đồng ý, cần tích cực học tập, tìm hiểu các quy định của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân, có ý thức tôn trọng chỗ ở của người khác, tuân thủ các quy định của hiến pháp và pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân, đấu tranh, phê phán, tố cáo các hành vi vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân, tham gia tuyên truyền, vận động, phổ biến các quy định của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân đến mọi người xung quanh. Các em vừa tìm hiểu xong nội dung lý thuyết của bài 18, quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Tiếp theo, cô sẽ hướng dẫn các em làm phần luyện tập trong sách giáo khoa trang 121. Bài 1. Em hãy cho biết các ý kiến sau đây đúng hay sai. Vì sao? Ý kiến A. Người dân chỉ được pháp luật bảo đảm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở khi họ đang ở tại nhà riêng của mình. Ý kiến này là sai. Pháp luật bảo đảm quyền này ở tất cả những nơi thuộc về chỗ ở hợp pháp của công dân, như nhà ở, tàu, thuyền, phương tiện khác nhằm mục đích để ở và phục vụ sinh hoạt. Nhà khác nhưng được sử dụng nhằm mục đích để ở và phục vụ sinh hoạt của hộ gia đình, cá nhân. Ý kiến B. Khi nghi ngờ nhà hàng xóm lấy trộm đồ của mình thì có quyền tự ý vào chỗ ở của họ để khám xét. Ý kiến này là sai. Việc tự ý khám xét nhà của người khác khi chưa được sự đồng ý của chủ nhà vì những nghi ngờ vô căn cứ là hành vi vi phạm pháp luật. Nếu tự ý thực hiện sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Ý kiến C. Chỉ được khám nhà khi có quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Việc khám nhà phải tuân thủ theo trình tự thủ tục pháp luật quy định. Ý kiến này là đúng. Pháp luật Việt Nam quy định chỉ những người có thẩm quyền thuộc các cơ quan chức năng mới được ra lệnh khám xét chỗ ở của công dân, theo Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2021. Ý kiến D. Chỉ có các cơ quan nhà nước thực thi pháp luật mới có trách nhiệm thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Ý kiến này là sai. Thực hiện quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân là trách nhiệm chung của nhà nước và toàn xã hội. Bài 2. Các chủ thể dưới đây đã thực hiện đúng hay vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Vì sao? A. K cố tình đỗ xe ô tô chắn trước cửa nhà ông Y
khiến mọi người trong nhà không thể mở cửa đi ra ngoài. Trả lời, hành vi đỗ xe khiến người nhà ông Y không thể mở cửa đi ra ngoài của Ca không vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân, mà vi phạm luật giao thông đường bộ. Nếu như Ca cố tình đỗ xe để ngăn cản cấm gia đình ông Y vào nhà thì mới vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. B. A tự ý mở cổng một nhà ven đường để vào nhặt quả bóng mình làm rơi. Trả lời, hành vi của A đã vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Hành vi của A chưa được sự đồng ý của chủ nhà, nên đó là sự xâm nhập trái phép chỗ ở của người khác, vi phạm quy định của pháp luật. Phần C. Ông T khóa cửa phòng trọ không cho T vào vì chậm đóng tiền thuê nhà. Trả lời, hành vi của ông T là vi phạm, vì phòng trọ cũng là chỗ ở hợp pháp của công dân, được pháp luật thừa nhận. Người cho thuê nhà không được tự ý ngăn cản họ vào nhà, trừ trường hợp có lý do hợp lý. Ví dụ có điều khoản thỏa thuận trong hợp đồng thuê nhà là nếu người thuê chậm đóng tiền nhà trong bao lâu thì chủ nhà được phép khóa cửa phòng trọ. Phần D. Bảo vệ chung cư cùng một số cư dân đã phá cửa căn hộ để kịp thời đưa hai em bé đang leo trèo ở lan can ban công xuống trong khi người lớn đi vắng. Trả lời, hành vi của bảo vệ cùng một số cư dân chung cư không vi phạm. Đây là tình huống khẩn cấp liên quan đến mạng sống của hai em bé nên không thể trì hoãn. Người lớn trong nhà cũng đi vắng nên bảo vệ và những người xung quanh không thể trực tiếp thông báo xin phép. Nếu chờ tìm số điện thoại để liên hệ thì có thể xảy ra hậu quả xấu. Bài 3. Em hãy đọc các tình huống sau và trả lời câu hỏi. Tình huống A. Anh X bị một nam thanh niên giật điện thoại nên cùng anh Y đuổi bắt. Khi đuổi đến khu vực trước nhà ông B thì không thấy tên cướp đó. Hai anh dừng lại quan sát và nghi ngờ tên cướp đã trèo tường vào nhà ông B lẩn trốn. Thấy cổng khóa, anh X gọi ông B mở cổng nhưng không có phản hồi. Lo lắng nếu chờ lâu tên cướp có thể bỏ trốn nên hai anh em trèo tường vào nhà ông B để kiểm tra. Theo em, hành vi trèo tường vào nhà ông B để tìm tên cướp của anh X và anh Y có vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân không? Vì sao? Trả lời, hành vi trèo tường vào nhà ông B để tìm tên cướp của anh X và anh Y là có vi phạm. Anh X và anh Y chỉ nghi ngờ mà không phải trực tiếp trông thấy tên cướp trèo tường vào nhà ông B nên không có lý do chính đáng, không có thẩm quyền để được vào nhà ông B tìm kiếm. Đồng thời hai anh em cũng chưa được sự đồng ý của ông B nên việc trèo tường vào nhà là xâm nhập trái phép, vi phạm quy định của pháp luật. Phần B. Tờ và Giờ là đôi bạn thân. Một hôm, Tờ sang nhà Giờ chơi để quên điện thoại. Khi về đến nhà mới phát hiện ra, Tờ bèn quay lại nhà Giờ để lấy điện thoại, nhưng khi đến nơi thì phát hiện cả nhà Giờ đi vắng. Biết nhà Giờ có thói quen giấu chìa khóa dưới chậu cây trước cửa, nên Tờ đã lấy chìa khóa mở cửa vào tìm điện thoại của mình, sau đó khóa cửa ra về. Theo em, hành vi của Tờ có vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân không? Vì sao? Trả lời, hành vi của Tờ là vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Tờ không thông báo, không nhận được sự đồng ý của chủ nhà mà đã tự ý lấy chìa khóa để mở cửa vào nhà là xâm nhập chỗ ở trái phép, vi phạm quy định của pháp luật. Bài 4. Em hãy xử lý các tình huống sau. Tình huống A. C và bà nội đang chuẩn bị ăn cơm tối thì có hai người đàn ông mặc trang phục công an đến bấm chuông và yêu cầu mở cửa để khám xét vì nghi ngờ trong nhà đang tàng trữ chất cấm. Bà nội C nghe vậy liền giải thích trong nhà không cất giấu chất cấm và gọi C mang chìa khóa ra mở cửa. C thấy băn khoăn nên tìm cách trì hoãn và gọi điện cho anh trai để xin ý kiến. Nếu là anh trai của C, trong trường hợp này em sẽ tư vấn cách xử lý như thế nào để C thực hiện đúng yêu cầu của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân. Trả lời, trong trường hợp này, C nên trấn an bà nội, từ chối mở cửa, yêu cầu hai người đàn ông xuất trình thẻ công an và quyết định khám nhà. Nếu họ có giấy tờ đầy đủ thì T yêu cầu họ gọi đại diện chính quyền đến rồi mới đồng ý cho khám nhà. Nếu họ không xuất trình được giấy tờ thì T liên hệ công an hoặc chính quyền địa phương hoặc người lớn đáng tin cậy để nhờ hỗ trợ. Tình huống B. K và bạn vô tình làm rơi quyển truyện xuống ban công nhà tầng dưới nên vội vàng chạy xuống để xin lại. Xuống đến nơi K thấy cửa nhà hàng xóm chỉ khép hờ nhưng gọi mà không thấy ai trả lời. Người bạn thấy vậy liền bảo K cứ mở cửa vào lấy quyển truyện, mình chỉ nhặt đồ của mình làm rơi nên sẽ không sao. Nếu là K, trong trường hợp này em sẽ làm gì để thực hiện đúng quy định của pháp luật về quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân?
Trả lời: nếu là ca, em không đồng ý với ý kiến của bạn. Giải thích cho bạn hiểu việc tự ý vào nhà người khác là không đúng, vi phạm quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của công dân và có thể dẫn đến những hậu quả không tốt. Hai bạn nên xin phép chủ nhà rồi mới vào lấy chuyện và nhờ chủ nhà tìm hộ. Nội dung bài học của chúng ta đến đây là hết. Cô giáo Minh Nhon cảm ơn quý vị khán giả và các em học sinh đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các em ở những video tiếp theo.